Chào các con, hôm nay mình sẽ học bài số 3 mol và tỷ khối chất khí, chương trình khoa học tự nhiên 8. Thì mol là một cái đơn vị mới mà chúng ta mới được học ở cái chương trình hóa 8. Mol là gì thì đầu tiên thì phải kể đến là chúng ta đã biết nguyên tử là vì nó quá nhỏ đi, cho nên khi mà các con đưa ra thực tế, các con cân đo đong đếm gì đó thì mình sẽ gặp khó khăn, là vì mình nhìn không thấy ha, thì làm sao mà mình hình dung được là nó bao nhiêu gam, rồi nó lớn như thế nào, nó nặng nhẹ như thế nào. Như vậy là gây khó khăn cho cái quá trình mà mình tính toán cho nên người ta mới đưa ra một cái đại lượng là mới là mol đó, để cho mình dễ tính toán, thuận tiện trong việc mình tính toán ha. Ví dụ như mình làm bài toán đơn giản là 1 cộng 1 bằng 2 thì nó dễ, nhưng mà đưa ra cho mình những con số nó quá bé, 10 mũ trừ mười mấy đi, 10 mũ trừ hai mấy thì mình không có hình dung được, và mình rất là khó để tính toán á. Cho nên là người ta mà sẽ đưa ra cho mình là một cái khái niệm mới để mà giúp mình dễ dàng hơn trong việc tính toán thôi. Thì cái mol này là nó là một cái đại lượng trung gian để chuyển đổi từ cái nguyên tử rất bé qua những cái vật mà mình nhìn thấy được và mình cân đo đong đếm được ha. Đại khái là nó như vậy. Thì tất nhiên là những cái gì mà mình nhìn không thấy, mình sờ không thấy, mình tính không được thì nó sẽ khó, mà mình phải tưởng tượng ra thì nó cũng hơi trừu tượng. Nhưng mà đây là một cái đại lượng đã được người ta tính toán và đã được tìm ra để giúp cho mình dễ dàng, các nhà khoa học đưa ra rồi, thì chúng ta sẽ tìm hiểu coi mol là gì. Thì mol nó là một cái lượng chất ha, có chứa 6,022 nhân 10 lý thừa 23 nguyên tử hoặc phân tử của chất đó. Thì mình nhìn con số này nè, mình thấy là nó lớn đúng không các con? Tới 10 lý thừa 23 là rất là lớn rồi, nhưng mà vì nguyên tử quá bé đó cho nên cái lượng lớn này thì thực ra là mình mới dễ dàng cân đo đong đếm được ha. Thì người ta gọi cái số này là do là Avogadro tìm ra, cho nên người ta còn gọi là số Avogadro, và ký hiệu là N lớn, A lớn. Chữ A này là Avogadro, N này là số gì? Số mol, là lượng chất nha, là lượng chất. Nó là gọi là số Avogadro. Rồi thì chúng ta sẽ bây giờ mình nhớ cái số này xong rồi người ta tính dùm cho mình luôn là 1 mol. Cô lấy ví dụ như hình A đi ha, thì 1 mol nguyên tử carbon thì người ta tính luôn là có 12 gam carbon. Đó, 12 thì nó rất là dễ tính rồi, đúng không? Một con số 12 thì rất là dễ tính, mình cân được, mình tính được, mình tưởng tượng được, đúng không? Rồi 1 mol cái phân tử iodine thì nó sẽ có 254 gam. Đó, 254 gam là một con số cũng dễ tính toán, dễ hình dung. Hay là 1 mol phân tử nước thì là 18 gam. Đó, thì khi người ta lấy cái số mol này để mà tính khối lượng thì là nó dễ hình dung, dễ tính. Người ta sẽ tính trên 1 mol nha. Nói một số ví dụ là tại sao là người ta tìm ra cái mol này để làm gì, thì là để cho mình dễ tính toán trong cái thực tế. Tức là giữa cái thực tế và lý thuyết nó sẽ không có cái khoảng cách nữa, nó giúp cho mình là rút ngắn cái khoảng cách lại, dễ hình dung, dễ tưởng tượng và dễ tính toán ha. Tại vì thực tế là mình tính là phải bao nhiêu gam, bao nhiêu ký, bao nhiêu tấn gì đó, chứ mình đâu có tính theo cái số nhỏ xíu này được. Nguyên tử, phân tử nó quá bé, mình biết kích thước nó rất là bé, không có cân đo đong đếm được, thành thử ra là mới xuất hiện là cái mol đó, cái đại lượng mol. Vậy chúng ta ghi nhận chỗ này, mol là gì chúng ta ghi nhận ha. Tiếp theo mấy con sang tìm hiểu cái phần khối lượng mol. Khi mà mình đã chuyển đổi về mol rồi đó, thì mình sẽ thấy là khối lượng là dễ hình dung rồi, đúng không? Vậy thì khối lượng của 1 mol thì mình sẽ gọi là khối lượng mol nha. Khối lượng mol, và khối lượng lúc này sẽ có đơn vị là gam. Đơn vị là gam. Rồi, cô lấy ví dụ nè. Ví dụ như là cái bảng 3.1 nè, mấy con nhìn đây ha, mình có carbon nè, thì ký hiệu là C mình biết rồi, đúng không? Thì khối lượng nguyên tử của nó là 12 AMU. Rồi cái giá trị này thì khi mình làm toán người ta sẽ cho sẵn ha, mình không cần phải nhớ. Và C thì sẽ có khối lượng mol, tức là khối lượng của 1 mol là 12 gam trên mol. 12 gam trên mol là trên 1 mol, tức là nó có khối lượng là 12 gam ứng với 1 mol.
thì khối lượng này là 1 mol, cho nên mình gọi tắt là khối lượng mol nguyên tử. Hoặc là hydrogen là H á ha con, thì khối lượng nguyên tử là 1 AMU, 1 luôn ha. Vậy thì chúng ta sẽ chuyển đổi qua khối lượng mol là 1 luôn con, 1 gam trên mol. Và oxygen thì là O đúng không? Thì có khối lượng nguyên tử là 16 AMU, thì cái 16 này là mình cho sẵn trong cái bảng rồi, mình không cần phải nhớ nha. Mình chỉ chuyển đổi cái khối lượng đơn vị mới thôi, đó là gam trên mol. Đó, như vậy thì mình nhìn thấy cái khối lượng nguyên tử và khối lượng mol nguyên tử là có giá trị là bằng nhau, chỉ khác nhau về cái gì đây? Khác nhau về cái đơn vị, đúng không? Đơn vị là gam trên mol, khối lượng mol là đơn vị là gam trên mol, còn khối lượng nguyên tử đơn vị là AMU, thì mình tính theo đơn vị là gam trên mol nha. Khối lượng mol là đơn vị là gam trên mol. Vậy cái giá trị ở đây đâu có thay đổi đâu, vậy chúng ta chỉ nhớ thêm một cái tên của nó, đó là khối lượng mol thôi nha. Còn cái giá trị thì không có thay đổi, chỉ có thay đổi cái đơn vị, thêm một cái giá trị mới, đơn vị mới, thêm một cái đơn vị mới cho nó, được chưa? Rồi, thì ở đây cô sẽ cho các con xem cái cách tính cái khối lượng mol của những cái hợp chất, đơn chất hợp chất nha. Ví dụ như ở đây mình có H2. H2 là có 2H đúng không con? Vậy mình có 2H thì mỗi H là 1, vậy 2H có phải là 2 AMU không? Khối lượng phân tử là 2 AMU. Vậy thì khối lượng mol thêm chữ mol vô nghe con, thêm chữ mol vô thì nó sẽ là tương đương 2, nhưng mà đơn vị là gam trên mol, được chưa? Rồi với nước thì mình biết cách tính nè, lấy 2H cộng mấy ô đây, 2H cộng 1 ô, 2H là 2 nhân 1, 1 ô là 16, 16 nhân 1, vậy là bằng 18 AMU. 18 AMU là khối lượng phân tử, rồi đổi qua khối lượng mol phân tử thì chúng ta giữ nguyên giá trị là 18, nhưng mà đơn vị mới là gam trên mol đó. Rồi kết luận lại là gì con? Khối lượng mol phân tử bằng giá trị, bằng về giá trị tức là bằng về trị số ha, trị số. Đối với khối lượng phân tử, hai giá trị này là bằng nhau, đúng không? Về trị số là bằng nhau, khác về đơn vị thôi, chỉ khác nhau về đơn vị thôi. Rồi, vậy chúng ta thấy 1 mol thì tính là khối lượng là 18 gam ha. Vậy thì ví dụ như mình gọi cái số mol là N thì nó sẽ có cái khối lượng là bao nhiêu, thì lúc đó mình sẽ tính được khối lượng ở một cái số mol bất kỳ. Không phải mình tính cho 1 mol nữa mà mình tính cho 2 mol, 3 mol vân vân đều được. Thì có phải là mình từ đó mình đưa ra một cái công thức là như thế này, công thức ha. Thì đây mình có cái công thức là M lớn sẽ bằng M nhỏ chia cho số mol nha. Cái công thức này thì mấy con sẽ học thuộc và mình sẽ vận dụng cho nó thành thạo nha. Để mình tính gì? Mình tính được M lớn nếu mình biết M nhỏ và N nhỏ, hoặc là mình tính M nhỏ hoặc là mình tính N nhỏ, đúng không? Khi mà mình trong một cái công thức mà có 3 cái đại lượng, đúng không? Có 3 cái đại lượng thì mình sẽ tìm được cái đại lượng còn lại. Nếu như chúng ta biết hai cái giá trị kia, M lớn hoặc M nhỏ, thì chúng ta tìm được N chẳng hạn. Chúng ta sẽ dùng cái công thức này để chúng ta vận dụng làm cái bài tập nha. Rồi, nhớ M lớn đơn vị là gam trên mol. Nhớ về cái phần mà khối lượng mol phân tử nha. Khối lượng mol phân tử thì là mình cái hiện M lớn, đúng không? Ví dụ như cô có M lớn của nước là H2O thì cô ghi H2O ở dưới chân nè, H2O, được chưa? Thì M lớn sẽ được tính như thế nào? Đó, mình sẽ lấy là H có 2, O có 1, đúng không? Mình sẽ lấy là H nhân 2, O nhân 1. H thì có là giá trị cái khối lượng nguyên tử là 1, đúng không con? Thì mình lấy 1 nhân 2, đó, tổng lại ha, tổng là cộng ha, cộng với lại O là 16 thì mình nhân cho 1 thì nó sẽ ra là 18 AMU, đúng không? Nhưng mà ở đây mình đang tính khối lượng mol phân tử thì đơn vị không phải là AMU mà đơn vị của mình sẽ là gam trên mol, được chưa? Có nghĩa là ở đây con có nè,
gam trên mol là trên 1 mol, tức là khối lượng của H2O đó sẽ bằng 18 gam trên 1 mol. Cứ 1 mol đúng không, là sẽ có khối lượng là 18 gì? 18 gam. Khối lượng là 18 gam, được chưa? Vậy nếu như cái số mol này mình thay đổi, mình thay bằng cái số mol khác, ví dụ mình có 2 mol đi, thì có phải là mình sẽ tính khối lượng bằng cách là mình nhân 2 lên đúng không? Mình lấy 18 nhân 2 đúng không con? 18 nhân 2. Đó. Thì làm bằng bao nhiêu gam thì mình tính ra ha, ví dụ như là bằng 36 gam chẳng hạn. Đó. Vậy nếu như cái số mol này mình không có gọi là 1, 2 nữa mà nó là một số bất kỳ đi, và mình đặt nó là số n đi ha, n là số mol đi ha, thì có phải con sẽ lấy gì đây? Con sẽ tính khối lượng lúc đó sẽ bằng cái gì đây? Có phải con lấy 18 con nhân cho n không? Đó, 18 nhân cho n. Vậy thì cái khối lượng này, cái khối lượng này đó, sẽ được tính là mình sẽ lấy gì đây? M lớn, 18 là M lớn đúng không con? Nhân cho n nhỏ, và cái khối lượng ở ứng với cái số mol là n thì mình sẽ ký hiệu là m nhỏ, được chưa? M nhỏ. Và tiếp tục chúng ta sẽ có gì đây? Cô muốn tính n nhỏ, cô sẽ rút ra tiếp. Đó, n nhỏ này con. Đó, mình sẽ làm ngược lại ha. Tức là mình muốn tìm n nhỏ thì mình chuyển m lớn qua bên đây, đúng không? Đó. Vậy thì chúng ta sẽ có n nhỏ bằng m nhỏ chia m lớn. Đó, chúng ta sẽ có công thức như vậy. Với gì? Chúng ta có 3 đại lượng đúng không? Và chúng ta biết m lớn là khối lượng gì? Khối lượng mol phân tử, đúng không? M lớn là khối lượng mol phân tử. Và đơn vị là gam trên mol. Được chưa? Rồi, chúng ta lại biết gì? M nhỏ là khối lượng chất nha. Khối lượng của chất. Ở một cái số mol bất kỳ đó thì mình gọi là số một. Khối lượng của chất, đơn vị khối lượng là gam thôi nha. Khối lượng của chất, khối lượng đơn vị là gam. Và n nhỏ thì nó chính là số mol chất. Thì số mol chất thì đơn vị là mol, 1 mol, 2 mol, đúng không? Đơn vị là mol ha. Đó. Thì chúng ta có công thức như thế. Nha. Đó, chúng ta nhớ cho. Tiếp theo mấy con sang phần số 3 là thể tích mol của chất khí. Thì ở đây mấy con có cái hình 3.2 là hình đầu tiên là bình khí NO2. Đó, có màu là nâu đỏ đúng không? Và một bên là bình khí là Cl2 có màu vàng lục. Thì mấy con sẽ thấy là hai cái khí này người ta sẽ đưa nó về cùng cái nhiệt độ và áp suất. Cùng với nhiệt độ và áp suất thì mình nhìn thấy hai cái bình này là nó bằng nhau đúng không các con? Bằng nhau về thể tích. Thì là mình có cái tính chất tiếp theo là thể tích đó. Mình đi tìm cái thể tích đó. Thì thể tích là nó phụ thuộc vào cái nhiệt độ và cái áp suất. Không quan tâm khí đó là khí nào hết, khí NO2 hay là khí Cl2 hay là khí nào, mà mình chỉ quan tâm về gì? Nhiệt độ và áp suất. Thì cái thể tích nó sẽ phụ thuộc vào hai cái yếu tố này, và người ta sẽ đo cho mình ở một cái điều kiện gọi là cái điều kiện chuẩn á. Cái điều kiện chuẩn là gì? Thì ở đây mình sẽ lấy cái điều kiện chuẩn ha. Điều kiện chuẩn nha, thì là nhiệt độ là 25 độ và áp suất là 13. Thì 1 mol chất khí bất kỳ có thể tích là như nhau. Giá trị này sẽ là 24,79 lít ha. Thì con số này chúng ta nhớ ứng với mấy mol đây? 1 mol nha, ứng với 1 mol. Vậy thì nếu mình có 2 mol, mình có 3 mol, mình có 4 mol thì thể tích là bao nhiêu? Thì có phải mình làm toán nhân lên không? Vậy thì từ đó mình có công thức V bằng 24,79 nhân cho N. N là số mol con. Nếu mà 1 mol thì là mình lại nhân 1 là nó bằng 24,79 luôn đúng không? 2 mol nhân 2, mấy mol thì mình nhân lên thì mình sẽ có thể tích ở ứng với cái số mol đó ở cái điều kiện chuẩn nha. Điều kiện chuẩn. Đó. Vậy thì mình ghi nhớ cái giá trị và cái công thức này nha các con, để mình áp dụng mình làm cái bài tập tìm thể tích hoặc là tìm số mol dựa vào thể tích ở điều kiện gì đây? Ở điều kiện chuẩn. Đó. Thì chúng ta phải ghi nhớ cái công thức này để chúng ta vận dụng vào chúng ta làm bài tập, được chưa? Hiểu về thể tích mol của chất khí ở điều kiện chuẩn thì con biết là ở cái điều kiện chuẩn đó ha, điều kiện chuẩn thì
mình có V của một cái khí thì nó sẽ bằng là 24,79, đúng không? 24,79 lít ha. Ứng với mấy mol con? Ứng với 1 mol. Ứng với 1 mol thôi. Và như vậy thì cô có ví dụ như 2 mol, 3 mol thì mình tính làm sao? Tức là 1 mol này thể tích bao nhiêu đây nè. Vậy thì 2 mol, 3 mol thì có phải mình làm phóng nhân lên không? Vậy thì nếu như cô có 2 mol đi ha, 2 mol thì mình sẽ lấy là cái thể tích này nè, mình nhân mấy con? Mình nhân 2, đúng rồi, mình nhân 2 ha. Rồi mình nhân 2 thì mình sẽ ra là thể tích ở 2 mol. Nhưng mà nếu như cô có n mol thì sao? Thì mình cũng là làm toán nhân, mình sẽ lấy là 24,79 mình nhân cho n, đúng không con? Đó, vậy thì mình ra được cái công thức là thể tích ở một cái số mol bất kỳ là n, được chưa? V sẽ bằng là 24,79 n. Rồi, vậy là mình có công thức rồi ha. Rồi từ công thức này là mình tính được thể tích ở một cái số mol bất kỳ, đúng chưa? Đó. Chúng ta sang tiếp phần 2 là mã là tỷ khối của chất khí. Thì đầu tiên các con nhớ cái từ tỷ này là tỷ lệ nha con. Khối là khối lượng nha con. Thì đối với chất ở trạng thái khí thì nó sẽ có nặng và nhẹ. Khí nào nặng thì nó nằm ở dưới, khí nào nhẹ thì nó bay lên trên. Vậy nó nặng nó nhẹ thì nó cũng quan trọng vì mình phải điều chế khí, mình thu khí như thế nào thì phụ thuộc vào cái độ nặng nhẹ của nó. Vậy muốn biết là anh nặng hay là anh nhẹ thì người ta sẽ căn cứ vào khối lượng, đúng không? Khối lượng của khí đó là bao nhiêu thì mình sẽ biết nặng nhẹ bao nhiêu lần, mình sẽ làm toán chia. Và khi mình lập tỷ số chia thì mình gọi là tỷ khối, tỷ số về khối lượng, được chưa? Thì mình gọi là tỷ khối, tức là tỷ số tỷ lệ khối lượng của hai khí. Ví dụ như mình có hai khí A và B đi ha, thì mỗi khí nó sẽ có một cái khối lượng riêng của nó, đúng không? Khối lượng riêng đó mình sẽ tính theo khối lượng mol nha. Khối lượng của 1 mol đó, sẽ tính khối lượng mol. Khối lượng mol này mình ký hiệu là M lớn. Ví dụ như cô có khí A thì M lớn của A, khí B M lớn của B. Vậy cô sẽ lập tỷ lệ là M lớn của A chia M lớn của B. Thì lúc này cô sẽ thu được là A nặng hơn B hay là nhẹ hơn B bao nhiêu lần. Và cái kết quả là số lần đó thì mình đặt là D nhỏ. D nhỏ là tỷ khối của A trên B. A ở trên, B ở dưới, được chưa? Cái D này là có nghĩa là tỷ khối, mình gọi là tỷ khối. Đó. Thì mình nhìn vào cái giá trị này mình sẽ biết được là A nặng hay nhẹ hơn B bao nhiêu lần. Một cái bài toán là chia đơn giản và kết luận là nặng nhẹ như thế nào. Cái phần này mình cũng phải áp dụng, mình làm vài cái bài tập để cho mình nhớ công thức và biết cách làm và cũng như là biết được cái ý nghĩa của cái tỷ khối này. Rồi trong thực tế thì mình phải biết là khí đó nó nặng nhẹ hơn so với không khí. Tại vì cái khí đó trong không khí là nó tồn tại trong không khí là nó ở dưới ở trên. Khi mình thu khí trong phòng thí nghiệm thì là có phải mình thu trong không khí không? Mình thu trong không khí thì mình phải biết là nó nặng nhẹ hơn so với không khí, đúng không? Vậy thì mình phải so sánh với không khí. Mà không khí thì có khí gì nè? Thì chúng ta xem lại có phải là có là oxygen và nitrogen không? Thì để cho dễ tính thì người ta quy ước là 20% oxygen và 80% nitrogen. Thì như vậy con muốn biết khối lượng không khí thì con sẽ lấy trung bình của hai đứa này nhân với phần trăm luôn ha. Vì đây nay sẽ ra trung bình đó. Thì mình sẽ lấy khối lượng của oxygen là nhân cho phần trăm của nó là 20% là 0,2 nha con. Và cái khối lượng của nitrogen là 28 nè. Mình nhân cho phần trăm của nó là 80% là 0,8 thì mình ra được cái giá trị trung bình là khoảng 29. Và sau này mình nhớ luôn là không khí có M lớn là bằng 29 gram trên mol. Cái giá trị này là mình phải học thuộc. Rồi, như vậy mình muốn biết nặng nhẹ hơn không khí thì mình cứ chia cho không khí là 29 thôi. Vậy thì từ đó mình sẽ có công thức nữa là không khí mình gọi là kk nha con. Là tỷ khối của A trên không khí là kk bằng M lớn của A trên 29. Thì đó là mình có hai công thức tính tỷ khối. Như vậy mấy con thuộc công thức và mình sẽ vận dụng làm bài tập để mình hiểu công thức, ý nghĩa của công thức là như thế nào. Vậy thì rút gà lại cái nội dung chính của bài thì chúng ta có 4 nội dung. Và bài này là một cái bài mà chúng ta phải luyện tập cái kỹ năng tính toán để nhớ công thức và biết được cái ý nghĩa của công thức nó như thế nào.
Thứ nhất là mình biết được mol là gì, thứ hai là mình biết thêm một cái đại lượng mới là khối lượng mol nha. Thứ ba là mình biết thể tích mol của chất khí là như thế nào. Và cái cuối cùng là mình biết tỷ khối để biết độ nặng nhẹ của khí này với khí kia, hoặc là khí này so với không khí là như thế nào. Chúng ta biết được những kiến thức rất là mới mẻ. Cảm ơn các con đã theo dõi. Chào và tạm biệt các con nha.